Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món uống rất là ngon mà đang được các bạn trẻ ở Việt Nam yêu thích. Đó là cà phê xương sáo sữa dừa hạt chia. Mình nghe thì mình thấy nó lạ ha, nhưng mà Diễm làm thử và Diễm uống thì cả nhà Diễm ai cũng thích lắm luôn. Cách làm thì rất là đơn giản, không có khó, mà trong mùa hè này thì phù hợp lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp pha thức uống này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm xương sáo, thì xương sáo ở bên đây nó bán cái gói bột sẵn như vậy. Một gói như vậy cái lượng bột của nó là 50g. Cái này là ống dầu chuối thì mình không dùng, mình để riêng ra ha. Cho xương sáo vào một cái nồi và mình cho vào đây 100g đường cát. Tùy mình thích ăn ngọt hay ăn lạc đó, Diễm thấy 100g này rất là vừa. Mình cho thêm 1 lít nước ha. Nếu mà mình thích ăn cứng hơn thì mình cho 800ml nước thôi. Khuấy lên cho thật là đều. Khi mà mình thấy tan đều hết, mình sẽ để cho cái xương sáo này nó nghỉ khoảng 10 phút ha. Sau 10 phút thì mình mang đi mình nấu. Xương sáo thì mình nấu rất là nhanh. Sau 10 phút thì mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn nhất và mình dùng cái phới lòng mình khuấy đều tay ha, cho tới khi mà mình thấy cái xương sáo nó đặc lại, không cần phải đợi cho nó sôi nha. Khi mà cái xương sáo này nó nóng thì bắt đầu nó sẽ đặc. Nó đặc thì mình không thấy còn bọt nữa và nó chuyển sang màu đen. Đó, nó đã đặc sệt là như vậy. Khói bốc lên rất là nhiều ha. Thì lúc này mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình tiếp tục mình khuấy trong vòng thêm 2 tới 3 phút nữa ha. Khuấy thiệt là đều tay cho nó tan đều hết luôn. Rồi mình lấy một cái khuôn mình cho ra. Sau khi đổ ra khuôn mình đừng có đậy nắp nha, và mình để cho xương sáo này nó nguội thì nó sẽ đông lại. Sau đó mình cất vào trong tủ lạnh, mình có thể dùng được tới 1 tuần luôn đó. Đây là xương sáo mà Diễm đã cất tủ lạnh qua đêm rồi, nó đã đông cứng lại. Mình ăn phần nào thì mình cắt phần đó thôi ha, tại vì mình cắt ra nhiều quá thì nó dễ bị chảy nước đó. Cắt thì mình cắt thành từng cái miếng vuông như vậy. Như vậy thì Diễm thấy vừa nè. Vậy là mình đã chuẩn bị xong phần xương sáo rồi. Bây giờ tới hạt chia. Hạt chia thì mình pha rất là nhanh ha. Mình ăn thì mình hãy pha. Thì Diễm pha 1 muỗng canh hạt chia với lại 4 muỗng canh nước. Đầu tiên thì mình cho 2 muỗng canh nước vô trước. Mình khuấy cho thật là đều. Sau đó mình sẽ cho thêm 2 muỗng canh nước nữa. Còn nếu mà mình thấy nó đặc quá thì mình cứ cho thêm nước thôi. Nước thì mình nên dùng nước chính đun sôi để nguội nha. Hạt chia thì rất là bổ dưỡng, và Việt Nam còn có hạt é. Thật ra thành phần dinh dưỡng trong hạt é cũng bổ dưỡng như là hạt chia vậy đó. Vì vậy nếu mà không có thì mình có thể dùng hạt é mình thay thế. Diễm đi pha cà phê thì Diễm có 25g cà phê. Mình pha vào 100ml nước sôi. Nếu mà mình thích uống đậm hơn thì mình cho cái lượng nước ít lại ha. Cà phê thì khi nào mình uống thì mình hãy pha, nó sẽ giữ được cái mùi cà phê nó thơm, nó đậm đà hơn. Mình cũng có thể sử dụng cà phê hòa tan nhưng mà cà phê tự pha bằng phin như vậy là ngon nhất. Diễm muốn giới thiệu thêm về cái bình sữa này. Đây là sữa yến mạch mà mình dùng để mình uống cà phê. Thì chị Hai Diễm thích uống trà sữa. Vì vậy chị Hai Diễm tìm thử thì thấy cái này pha trà sữa rất là ngon và giới thiệu cho Diễm. Thì Diễm thấy mình pha cà phê cũng ngon luôn. Vị sữa của yến mạch này nó rất là béo và thơm, lại còn bổ dưỡng nữa. Vậy là mình đã có hạt chia nè, sữa đặc có đường nè, nước cốt dừa mình nên dùng coconut milk ha, cà phê, xương sáo và nước đá. Bây giờ mình sẽ đi pha 1 ly nha. Đầu tiên mình sẽ cho xương sáo. Thì Diễm cho khoảng cỡ 3 muỗng canh 1 muỗng canh nước cốt dừa, 2 muỗng canh sữa đặc có đường. Nếu mà mình uống ít ngọt thì mình dùng 1 cho tới 1,5 muỗng canh. 1/2 muỗng canh hạt chia, 3 muỗng canh sữa tươi hoặc là sữa yến mạch ha. Tiếp theo mình sẽ cho nước đá, mình nên dùng nước đá cục, đừng dùng nước đá bào thì nó tan nhanh quá không có ngon. Và mình cho thêm một tí xíu xương sáo lên trên. Cuối cùng mình sẽ cho 1 muỗng canh cà phê mình đã pha đó. Nếu thích uống đậm hơn thì cho thêm, nhưng mà Diễm thấy với cái tỷ lệ này thì rất là vừa, ngon lắm luôn. Món này vừa là thức uống hoặc là mình cũng có thể làm như là món tráng miệng trong những bữa tiệc, hấp dẫn lắm.
Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món thức uống thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.